Chào cả nhà, hôm nay được nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 nên mình sẽ nấu món mì Quảng cho cả nhà cùng thưởng thức. Bây giờ mình sẽ rửa sạch xương và trần xương qua một lần nước sôi. Sau đó hầm trong 2 tiếng để lấy nước ngọt làm nước dùng. Trong lúc chờ xương hầm thì mình sẽ ra ngoài đi mua nguyên liệu về để nấu. Hôm nay mình sẽ cho chú chó Money đi chợ cùng. Đây. Đây. Đây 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 đây. Đây đây Money ơi. Đây mà. Nguyên liệu của mình gồm có đùi gà, tôm, lạc sống, củ hành tím, nghệ, củ hành lá và củ hành ta, trứng cút và rau sống. Thêm một nguyên liệu không thể thiếu trong món mì Quảng đó là bánh tráng. Bây giờ mình sẽ luộc trứng cút và lột vỏ ra. Hành ta mình thái nhỏ để phi vàng giòn lên nhé. Tôm thì mình sẽ đem đi luộc và bóc vỏ ra nha. Phần nghệ của hành ta và củ hành tím mình sẽ đem xay. Sau đó mình cho dầu vào và phi thơm lên. Tiếp đó mình sẽ cho lạc xay vào và xào tiếp. Hành lạc nghệ xào chín mình sẽ cho gà vào. Mình nêm vào đây 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh đường và một chút xíu mì chính.
Trời. Rồi được rồi. Tắt đi cho đi. Và mình xào lên cho gà thấm gia vị. Bây giờ thì mình cho thêm nước dùng vào và đun tiếp. Mình cho thêm trứng cút vào nha, cho nó đậm đà. Gà sẽ rim trong khoảng 10 phút. Bây giờ thì nêm hành vào tắt bếp là được. Và bây giờ món mì Quảng của mình đã hoàn thành xong. Cả nhà yêu thích video nhấn like, đăng ký và chia sẻ giúp mình nha. Mình cảm ơn. Món mì Quảng này thật ra rất là dễ làm đúng không cả nhà? Bây giờ mời cả nhà ăn mì Quảng cùng gia đình mình nha. Trứng cút ăn rất là đậm đà. Sợi bánh thì bùi béo. Thịt gà thấm gia vị. Ăn xong nghỉ một chút, cả gia đình mình sẽ lên phố để xem diễu binh diễu hành kỷ niệm 80 năm ngày Quốc khánh Việt Nam, hòa cùng không khí hân hoan của cả nước.